sanh con di bằng năm biển lớn. Chỉ có càng khôn kia không bờ không bến mới sánh được với lòng mẹ thương con vốn không tận không cùng. Mẹ thương con từ lúc chưa lọt lòng, từ lúc mới tượng hình trong bụng mẹ, mẹ đã reo mừng khi con mái đồng lần đầu tiên. Rồi kể từ đó những sau mỗi lần con đạp mẹ thêm đau, mẹ mừng thêm chút nữa. Chắc là con trai nên con đã con chồi lắm khi mẹ ngủ say rồi mà vẫn phải giật mình thức giấc. 9 tháng cu mang với 10 ngày lẻ, mẹ đã xớt chia cho con trẻ từng giọt máu trong người. Rồi một sáng chim ca con của mẹ đã mở mắt chào đời. Biển cả mênh mông một mình vượt sông, mẹ đã đến bờ với niềm hạnh diện thiêng liêng. Tâm hồn mẹ vui buồn lẫn lộn triền miên lạ lùng không tả. Vui vì con mình nay đã sợn sợ ra đó, nhưng lại buồn vì khi rời bụng mẹ có nghĩa là âm lạnh sẽ riêng con. Mẹ ơi, mẹ đã ru con suốt cuộc đời của mẹ. Từ chiếc giọng thơ ngây lời ru em mà, mẹ đã ru chân con trẻ trên vàng néo sông Hầu. Lúc còn thơ điệu ru và nhịp giọng đã dìu con vào giấc ngủ trong đời. Nhưng khi đến ngày con khôn lớn, mẹ chỉ ru con bằng ánh mắt bông sen. Con có lỗi lầm chăng mắt kia chứ dìu dịu trách phiền. Con đáng thương mắt biểu lộ một niềm vui mang. Má. Ôi mẹ già túi hạt mãi ru con đến bạc tóc ưu phiền. Âu ơi gió mùa thu mẹ ru con ngủ năm canh chày mẹ thức đủ vừa năm. Mẹ đã thức với con cho đến ngày bông xê. Bao nhiêu lần mắt kia mờ lệ chỉ vì thương cho con trẻ còn lận đận gốc bể gian trời. Bao nhiêu lần con bất hiếu với mẹ rồi những bông sen kia vẫn giữ ánh hồng phơn phớt, vẫn tỏa một mùi hương rất ngọt như nụ cười của Đức Phật Như Lai. Chiều chiều ra đứng ngõ sau trong về quê ngoài ruột đau chỉnh chiều. Quê của bà tôi nằm xa chân trời mờ mịt nay, không biết có chờ mong người cháu ngoại muốn quay về. Đang
nhìn khói quyển tư bề. Lối mòn cũ cỏ lau dày đặc, đường vào làng đã gãy nhịp cầu tre. Tôi ra đi khi quê ngoại còn vui, có hàng cao sai trái, có bờ lúa xanh tươi bên mấy nọc trầu vàng. Có bóng ngoài tôi đầu bạc như bóng đang lụm cụm trong hành, miệng rầy chó mắng mèo chửi dịch, rồi lại vào nhà lấy thóc cho ăn. Chửi mà thương chứ đâu phải ghét chê, tánh mộc mạc thương con thương cháu. Bóng hình kia còn in trong tâm nào, cho đến trọn đời tôi không thể nào phải. Ngoài tôi nhà nhỏ xíu xíu, không nhiều tiền bạc mà nhiều trầu cao. Trải qua mấy cuộc bề dâu, buồn cao heo trái giường trầu heo dây. Chắc bà cũng muốn gây lại giống trầu cao, để sớm tạo nên tình đồng đường nghĩa cao trầu. Nhưng khói lửa chưa yên, quê ngoại dần âu sầu. Nếu trồng được dây trầu xanh lá, thì cũng không thể nào trồng kịp cây cao. Có trầu mà thiếu trái cao, lạc tình lạc nghĩa lạc màu son tươi. Đường về quê ngoại xa xôi, buồn cao mang nặng tình tôi thương bà. Alo. Tiếng reo hàng nghe dời dời thiết tha.
chè để dành những nuôi con, mặc áo đất để dành tiền nuôi con ăn học. Ôi mẹ của tôi sao mà cao cả, dáng mẹ hiền từ lời những khi thân nghe bài ca lòng mẹ là nước mắt con rơi, thương mẹ thật nhiều. Mẹ đã vì con cực khổ bao điều, con đau ốm mẹ cầu trời thần Phật cho con bao hạnh lành để được yên. Có mỗi khi bán ghế mẹ phải ăn xôi nhường cá cắp cho con đó già. Nói sao hết tình thương của mẹ, ôi thật là cao cả vô biên. Bài này có tên là Hãy Thôi Làm Khổ Cho Nhau. Ta quyết chí đi tu danh lời không buộc ràng, sống do ta chẳng sờn lòng đem hết tinh thần, lo tu tinh tấn quyết tâm sống trong đạo màu. Dù đời hay dời đổi, ta nguyện không đổi dời, đem mang vui cho mọi nhà, tâm thở tâm cười, sống trong tinh thức, nói năng với nhau ôn hòa. Ta này có tăng thân, ôi hạnh phúc nào bằng, vai chung vai một lòng nguyện, đem ánh đào vàng, thương yêu hiểu biết, đến cho muôn người. Đời người trong ngăn nguôi, gây khổ nhau làm gì? Thôi em ơi ta nguyện rồi, thương mến nhau hoài, xóa tan tất cả các tâm ghét ghen giận hờn. Thôi em ơi ta nguyện rồi, thương mến nhau hoài, xóa tan tất cả các tâm ghét ghen giận hờn. Bây giờ xin hát bài Lắng Nghe Và Chuyển Hóa, dân ca miền Nam, nhạc của Pháp Hòa. Nhạc của dân ca miền Nam, lời của Pháp Hòa. Ai nói gì thì mình cứ nghe, nghe sâu hiểu thấu thương nhiều, thở vô mà tâm tính lặng, thở ra miệng mím cười. U buồn tan biến thân mau, tan tình tan. Ai nói gì thì mình cứ nghe, nghe sâu hiểu thấu thương nhiều, buồn chi mà ba bốn bữa để tâm tư heo sầu. Ta cười ta thở thật sâu, buồn tan biến thân mau, tan tình tan. Khi quyết tâm mau người tu, đi trong cuộc đời mang giáo pháp cho người người, nguyện rằng không lui bên lòng ai ơi, cùng đi trong thâm thôi lòng trong sáng ai ơi, xin nhìn tâm mấy trọn đời, xin nhớ rằng đời người tu sĩ sống vui và sống bình an. Lời danh ta sợ lời danh, vì lời danh như là hương hoa, lỡ mai sao ta mất lời danh, ta khổ thật nhiều. Ngày mai trên văn nếu đường, chúng ta đem ánh quang linh về khắp nẻo,
xa liều oán thù, chúng ta đưa người lìa bấn mê. Khi đã mang manh áo cà sa, ta xin bằng lòng nghe tiếng trách khen của người đời. Vững lòng an nhiên, chẳng mang khen chê vì tin nơi hóa nhân. Mình vẫn sống an nhiên trong từng hơi thở nhiệm màu. Xin nhớ rằng dù đời thay đổi nhưng tâm tu mãi còn đây. Xin nhớ rằng dù đời thay đổi nhưng tâm tu mãi còn đây. Thì thôi để cho buổi sáng nó được thoải mái và bớt mệt á, quý vị tập hát bài trước. Thì cái bài hát này á, theo dân ca ngoài Huế miền Trung, cái bài này dân ca là Lý Qua Đèo, và có bà đã sửa lời lại cái bài này là Lý Thiền Thành hát theo giọng Huế. Ở đây chắc Huế nhiều lắm. Và bây giờ có bà xin hát trước rồi quý vị nghe mình tập cho vui và cho tỉnh táo ha. Giờ miền Tây mình hát Huế nghe mình chút cười lắm. Chiều chiều thông thả, thông thả, ta là ta đi thiền, ta là ta đi thiền. Thông dông, lòng ta khỏe nhẹ, khỏe nhẹ, dưới cửa. Ơi nhẹ nhàng, nhẹ nhàng là nhờ ta biết tu, là nhờ ta biết tu. Ơi nhẹ nhàng là nhờ ta biết buông mà buông xuống. Tức là chiều chiều thông thả đi thiền, không lòng nghe khỏe nhẹ. Xin mời đại chúng nghe bài Sinh Sự. Bởi tôi sinh sự nên sự tình mới sinh. Nếu không sinh sự, sự nào có sinh. Nhớ luôn chánh niệm để đừng sự sinh hỡi ai. Nhớ lấy câu này thực tập hằng ngày, và luôn chánh kiến chánh tư duy, dựng tâm chánh định để lòng an vui thoát dòng sự sinh. Mời quý vị nghe là biết bài hát gì.
phóng con ngựa chạy rong ngựa hoang em đâu theo sát để tìm vui vì theo muốn dừng chạy đã vào rừng mê trôi lạc trong sắc thọ nghi nghiệm chướng biết bao căng thẳng phiền hà là em nghĩ là an mi a đắm chìm đến đông chìm đông trần minh bắt con ngựa chạy rong em nhô em nhô con ngựa mang ai ra không cho anh quý hồng trở lại rừng mơ trôi lạc trong sắc thọ gây nên nghiệp chướng nói năng không được hài hòa là tịnh tâm theo pháp thức cùng đi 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 trong chánh niệm thịnh tâm từ bi cho cây vị trí nào trong hoa tuệ giác trú trong ngăn đã tuyệt vời là em mi a sống đời sống đời em sống đời thành tôi là Pháp môn xin nguyện hồng ơn nghĩa xin nguyện đền phiền não xin nguyện đoàn quả Phật xin chứng nên nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn thành Phật đạo. Bài này có tên là Lòng Mẹ. Trong cảnh nhà dột cột xiêu thiêu trước hụt sau con mới thấy lòng mẹ bao la như sông dài biên rộng. Cha con đi xa một mình mẹ gánh gồng lao nhọc miệng vẫn cười tươi không gần chút ưu. Những khi nhà thiếu gạo không tiền quên sao được mẹ ơi ngày ngày trên vai gánh nặng tiếng reo hàng nghe dời dời thiết tha bán xôi chè mẹ dành dụm nuôi con mặc áo rách để dành tiền nuôi con ăn học. Ôi mẹ của tôi sao mà cao cả dáng mẹ hiền từ lời ru em á. Mỗi khi ngân nga bài ca lòng mẹ là nước mắt con rơi thương mẹ thiệt nhiều. Mẹ đã vì con cực khổ bao điều con đau ốm mẹ cầu trời khẩn Phật cho con mau mạnh lành để được yên vui. Có mỗi khi ban ê mẹ phải ăn xôi nhường cá canh cho con nó già nói sao hết tình thương của mẹ ôi thật là cao cả vô biên. Ngày nay tóc mẹ nó phơi
cầm gối môi. Con lớn lên thành một tuổi, là mẹ mất hết một năm gần gũi nhưng thâm tình. Con cứ tưởng đâu mẹ sẽ mãi bên con như bóng bên hình, nhưng khi hiểu ra thì con mới biết rồi có một ngày mẹ phải xa con. Ôi công ơn sanh thành sanh tờ biển non, lòng mẹ thương con làm sao đền trả được. Nghe lời mẹ khuyên con chăm lo học tập, chắc là mẹ vui khi tuổi về chiều. Mẹ ơi nhìn tóc mẹ ngả màu sương tuyết, mắt mẹ mờ dần vì năm tháng khổ đau. Con nghe lòng mình lo sợ làm sao, con sợ mẹ sẽ rời xa con trẻ, để cho con một đời trong cô lẻ. Mất mẹ rồi tìm mẹ ở nơi đâu? Lòng mẹ thương con như biển Thái Bình rào rác, lòng mẹ thiết tha như dòng suối ngọt ngào. Thương con mẹ hát ru con vào giấc ngủ, lời ru đời ấm dịu biết trường bao. Mỗi năm mỗi thắp đèn trời, cầu cho cha mẹ sống đời với con. Là Phật, kính thưa đại chúng, đêm đã khuya, trời đã lạnh, canh đã tàn, hơi đã hết. Xin chúc đại chúng có một đêm thật vui. Mà quý vị có vui không? Dạ, xin hát bài Lòng Mẹ Hai. Mẹ Hai đây là bài thứ hai chứ không phải có mẹ hai với mẹ ba nha. Dạ không. Công mẹ sanh con di bằng năm biển lớn, chỉ có càng khôn kia không bờ không bến mới sánh được, chứ lòng mẹ thương con vốn không tận không cùng. Mẹ thương con từ lúc chưa lọt lòng, từ lúc mới tưởng hình trong bụng mẹ, mẹ đã reo mừng khi con mái động lần đầu tiên. Rồi kể từ đó những sau mỗi lần con đạp mẹ thêm đau, mẹ mừng chắc là con trai nên con đạp con chồi lắm, khi mẹ ngủ say rồi mà vẫn phải giật mình thức giấc. Chín tháng cu mang với 10 ngày lẻ, mẹ đã xớt chia cho con trẻ từng giọt máu trong người. Rồi một sáng chim ca con của mẹ đã mở mắt chào đời, biển cả mênh mông một mình vượt sóng, mẹ đã đến bờ với niềm hãnh diện thiêng liêng. Tâm hồn mẹ vui buồn lẫn lộn triền miên lạ lùng không tả. Vui vì con mình nay đã sợn sợ ra đó, nhưng lại buồn vì khi rời bụng mẹ có nghĩa là ấm lạnh sẽ riêng con. Mẹ ơi, mẹ đã ru con suốt cuộc đời của mẹ, từ chiếc giọng thơ ngây lời ru êm ả, mẹ đã ru chân con trẻ trên dạng nẻo sông
hầu. Lúc còn thơ điệu ru và nhịp trong đã dìu con vào giấc ngủ trong đời. Nhưng khi đến ngày con khôn lớn, mẹ chỉ ru con bằng ánh mắt bông sen. Con có lỗi lầm chăng, mắt kia chỉ dìu dịu trách phiền. Con đáng thương mắt biểu lộ một niềm vui mang mát. Ôi mẹ già tuổi hạc mãi ru con đến bạc tóc ưu phiền. Âu ơ gió mùa thu mẹ ru con ngủ năm cánh chày mẹ thức đủ vừa năm. Mẹ đã thức với con cho đến ngày bông xế. Bao nhiêu lần mắt kia mờ lệ chỉ vì thương cho con trẻ còn lận đận nơi góc bể gian trời. Bao nhiêu lần con bất hiếu với mẹ rồi, nhưng bông sen kia mẹ vẫn mỉm cười phơi phới. Mẹ vẫn nở một nụ hương rất ngọt như nụ cười của Đức Phật Như Lai. Để cho quý vị relax một chút, Pháp Hòa hát cho quý vị nghe một bài. Quý vị muốn nghe tân hay nghe cổ? Dạ. Phật dài thôi, Phật ngồi không có tham. Thôi Pháp Hòa xin hát câu vọng cổ quý vị nghe ha. Xin hát cho quý vị nghe một câu vọng cổ nói về lòng mẹ. Gió thu về đã gợi lại trong con, chiều nhớ mẹ lòng con hiu quạnh lắm. Trước mộ mẹ đau lòng con nức nở, lời nguyện cầu hồn mẹ mãi trong con. Có những buổi chiều con thấy lá thu về, trong những buổi chiều hoàng hôn phủ xuống, mây trắng lượn bay như gợi lại trong con bao nỗi u hoài. Mẹ ơi cành cũ còn đây mà mẹ đã đâu rồi. Nhớ thở ấu thơ con chỉ biết nô đùa nũng nịu để được mẹ dỗ dành thương yêu ấp ủ. Chớ con đâu biết hiếu đạo là gì, cũng không biết công lao mẹ già như trời cao thâm thâm. Khi lớn lên con được đến chùa dâng hương lễ Phật, trong mùa vu lan báo hiếu đấng sanh thành, thì con mới hiểu ra mẹ là Phật là trời. Khi con biết đền ơn công sanh dưỡng thì mẹ đâu còn để con được bao đáp thâm ân. Con nghe lòng mình trĩu nặng đau thương khi mất mẹ mà con chưa một lần bao đáp. Mẹ ơi trời đất quạnh hiu hay con buồn mất mẹ, bởi mẹ không còn đời con hết ngây thơ.